Ở tập trước, nhóm Tần Thiên rời doanh trại tới đầm xương trắng làm căn hầm, rồi đi đặt bẫy trước khi xương trắng tan đám hải tặc tới. Sau khi đặt bẫy xong, nhóm anh phát hiện bọn chúng đã đi qua đầm lầy, mà không gặp con rắn khổng lồ nên bắt đầu vạch thêm kế sách khác. Đến hẳn chỗ doanh trại của bọn chúng khi trời chưa tờ mờ sáng rồi dụ chúng vào rừng, phân tán lực lượng chạy đến bẫy làm chúng tiêu hao bất lực. Nhưng không may Salmon Son phát hiện hướng của nhóm Lam Tần Thiên, và Kata ở lại yểm hộ cho mọi người. Sau khi giao tranh, anh và Kata gặp bất lợi chỉ có thể chạy trốn. Cũng may Pokuma yểm hộ kịp thời làm tên Salmon Son phải dừng lại né tránh. Nhóm Tần Thiên vẫn đang chạy, Pokuma nhìn đằng sau thấy hải tặc đuổi theo liền báo cáo với Tần Thiên. Tần Thiên mỉm cười vì đang phát triển theo kế hoạch. Anh lệnh mọi người giữ khoảng cách vừa đủ. Salmon Son đang ra lệnh cho đám hải tặc chạy nhanh không để mất dấu. Lúc này, nhóm của Nick đang ẩn lấp nhìn thấy đốm lửa phát sáng, Nick bảo mọi người chuẩn bị. Tần Thiên hô mọi người làm theo kế hoạch bắt đầu tản ra vì số lượng hải tặc nhiều, khi kích hoạt bẫy, đám sau sẽ sinh ra cảnh giác, bẫy phía sau sẽ khó có tác dụng nên anh phải phân tán mới thu lưới được nhiều. Salmon Son nhìn thấy Tần Thiên chạy lại ra lệnh cho đám hải tặc chia ra đuổi theo đừng để đứa nào thoát được. Tần Thiên thấy Salmon Son đuổi theo mình thì cũng không lạ, lực chiến quá kinh người không có ai là đối thủ của hắn, may anh có thiên phú tốc độ báo săn chứ nếu là người khác e là quẻ hung. Tần Thiên thấy dây ngáng chân, anh bước qua rồi anh cầm kiếm giả vờ quay lại để hắn không chú ý xung quanh. Salmon Son cười khoái chí, hắn hỏi anh sao không chạy nữa, chơi mèo bắt chuột nên kết thúc rồi hả? Bỗng chân hắn chạm dây, các mũi tên lao tới, hắn phải e dè. Trong lúc đó, ở các chỗ khác, có mấy tên bị bắn, lúc nhận ra có bẫy thì quá muộn. Còn chỗ Kata khi anh đi qua hố, anh cố ý dừng lại để thách thức đám hải tặc. Chúng quát lên tao phải chặt đầu hắn xuống làm bóng đá, đám thổ dân đáng chết. Khi bọn chúng chạy tới trên mặt hố do qua trọng tải đã sập xuống hố có rất nhiều trông, mà Kata đặt. Có một tên bị thương bò lên miệng hố kêu cứu mạng, thì Pokuma cho hắn một mũi tên. Còn ở vị trí Salmon Son lúc này hắn đã đánh bay các mũi tên xuống dưới đất, hắn biết đây là bẫy nên nghĩ nhóm Tần Thiên chia nhau không phải vì tăng tỷ lệ sống sót, mà vì phân tán đánh bại dần đám hải tặc. Hắn đứng im một chỗ, Tần Thiên lúc này đang nấp sau thân cây quan sát hắn từ nãy giờ, mười mấy mũi tên của cạm bẫy không làm gì được hắn, không khiến hắn bị thương. Tần Thiên chỉ đành dụ hắn đến vòng mai phục của tộc nhân cùng nhau hợp lực đánh. Bỗng hắn cầm tù và vì thấy trông ẩn, ám tiễn, vân vân, hắn mới phát hiện nhóm anh đã bố trí sẵn bẫy, và ước tính đám hải tặc của hắn đã mất hơn 50 người, nên rất bất lợi cho hắn, nên hắn nhanh thổi tù ám lệnh rút lui. Tần Thiên thấy Salmon Son bỏ đi xem ra đám hải tặc có thể giao lưu qua còi. Tần Thiên thấy kế hoạch dụ bọn chúng vào rừng đến chỗ bẫy làm bọn chúng suy yếu chỉ dụ được ít hải tặc, anh quay về nghĩ kế lâu dài. Lúc này nhóm Nick đang lấp, trong bụi cây thấy có một bóng người chạy tới làm mọi người phòng bị cầm sẵn vũ khí. Đó là tộc trưởng, ông ta vội lên tiếng ngay. Ông ta báo với mọi người phía sau không có hải tặc đuổi theo. Ông ta kể lại chuyện lúc nãy, khi đám hải tặc nghe thấy tiếng còi của thuyền trưởng đã rút lui về đường cũ. Nhóm Tần Thiên cũng quay về, ở bên chỗ hải tặc lúc này có rất nhiều người bị thương. Sigurd là bác sĩ duy nhất của hải tặc, hắn đang bận rộn chữa trị cầm máu cho mọi người. Có tên bị thương ở bụng vừa đi vừa ôm vết thương kêu Sigurd cứu, hắn không muốn chết. Sigurd kêu hắn im lặng nên giữ gìn sức khỏe. Bỗng Simon Son tới hỏi hắn, thuyền viên thân ái của hắn thế nào rồi làm Sigurd có chút sợ sệt. Sigurd báo cáo, đại đa số thương thế đều quá nghiêm trọng, vài người còn cứu được, nhưng chắc chắn sẽ để lại di chứng không biết có trải qua được mùa đông này không. Salmon Son im lặng một hồi rồi dùng vẻ mặt ác độc nói, với Sigurd phải dốc hết sức lực cứu tất cả thuyền viên bị thương. Sigurd định nói lại với Salmon Son hắn không thể, thì Salmon Son liếc ánh mắt sắc lạnh nhấn mạnh cứu tất cả, nhưng thâm ý là giết hết những người bị thương. Salmon Son kêu Lavor ở lại giúp Sigurd hoàn thành tốt công việc, còn những người khác theo hắn về doanh trại. Lavor phải cắn răng chịu đựng, hắn nghe thấy hải tặc mới đến lại nghĩ Salmon Son quá tốt bụng, quả nhiên quá ngây thơ. Sigurd bịt miệng tên kia đâm một phát vào ngực hắn, tên kia không hiểu lý do sao lại giết hắn, nước mắt hắn trào ra. Lavor kêu mấy tên hải tặc nhìn thấy thì không được nói với bất cứ ai. Sigurd đang cầm dao trong tay có chút sợ hãi nghĩ nếu hắn bị thương coi như cũng bị giết rồi. Thổ dân lại đốt kho đồ ăn tích trữ qua mùa đông đã bị hủy đi không ít, dù sau đó cử người đi thu thập đồ ăn nhưng được ít, đợi vào mùa đông rồi lương thực chuẩn bị cũng chỉ vừa đủ, máu chảy lênh láng. Những người bị thương này cho dù hắn cứu thì cũng mất sức lao động, và năng lực chiến đấu sẽ trở thành gánh nặng của cả đoàn, nên Salmon Son thật sự là một quái vật lý tính và máu lạnh. Nhóm Tần Thiên ở trong phòng ngầm, Tần Thiên thì uống nước liên tục, mọi người bắt đầu báo cáo mỗi nhóm tiêu diệt được 7 đến 8 người, tổng cộng gần 80 người, gần một nửa nhân số của chúng. Vizu lên tiếng, trải qua lần này hải tặc đã biết khu rừng bị chúng ta bố trí bẫy sẽ trở nên cẩn thận hơn, muốn làm lại lần nữa rất khó. Tần Thiên lại uống một ngụm nước nói mục tiêu của chúng ta không phải một lưới bắt hết, mà là không ngừng làm suy yếu lực lượng của chúng. Kế hoạch tiếp theo của chúng ta vẫn như cũ vẫn là dùng phương pháp đánh du kích làm chính, chỉ cần chúng dám đuổi theo thì sẽ dụ chúng về hướng bẫy. Nick và tộc trưởng im lặng nhìn Tần Thiên thấy anh đang sợ. Nick hỏi Tần Thiên có sao không thì anh lấy cớ hơi mệt. Anh cầm áo choàng đắp lên người rồi kêu mọi người nghỉ ngơi cho khỏe, ngày mai xem thời cơ hành động. Anh giả vờ nhắm mắt. Nick định nói chuyện với anh, thì cha của cô đặt tay lên vai cô chỉ lắc đầu không nói gì, ra ý cô đừng làm phiền anh nữa. Doanh trại hải tặc tạm thời, có mấy người đang xử lý thi thể được dặn ném ra xa, dùng tuyết chôn lại, không dụ dã thú đến, có tên mới đến nôn cũng phải đến khiêng giúp một tay, tên Lavor mắng chúng không biết khiêng lên thì lôi đi.
Ở doanh trại hải tặc, đám hải tặc ngạc nhiên khi nghe thấy So Mon Son có lệnh, người sống sót đêm nay đều được phần thưởng 100 đồng vàng. Gjin nghe thấy tin liền, tới lều của So Mon Son hỏi lý do vì sao lại cho đám phế vật này nhiều tiền. So Mon Son có ý lần này chết nhiều lên để lại trong lòng bọn chúng sợ hãi, phải cho chúng chút khích lệ và vàng hết thì lại đi cướp, chuyện quan trọng phải lấy được suối Bất Lão về tay. Hắn kêu với Gjin nói với đám hải tặc, đêm nay tăng cường phòng bị, sáng sớm mai chúng ta sẽ đi về hướng cánh đồng tuyết. Gjin có vẻ ngạc nhiên. So Mon Son cầm viên bi sắt trên tay hỏi hắn là thứ vũ khí gì bắn chết. Gjin khẳng định là vũ khí chưa từng thấy, cự ly bắn của vũ khí đó không được xa nên đám thổ dân mới phải tiếp cận gần doanh trại. So Mon Son nghĩ bọn chúng đang dùng vũ khí thần kỳ, mà lại chuyển sang cung nói không chừng là không còn sử dụng được, hoặc có thể là cảnh giác chúng cố ý dụ chúng ta. So Mon Son rất thông minh, muốn ở trên cánh đồng tuyết trắng xóa mênh mông tầm nhìn không có chướng ngại, đám thổ dân muốn âm thầm tiếp cận dường như là không thể nào. Lúc này Tần Thiên đang ngủ gặp ác mộng, giọng nói văng vẳng, mày giết người rồi, mày giết người rồi, mày là đồ đao phủ, vân vân. Anh ú ớ thét lên nói không phải. Vẫn có giọng nói, mày đã nổ súng bắn chết tao. Anh thét lên, nếu như tao không bắn chết mày vậy thì người chết chính là tao. Anh mở mắt to ra, thì thấy một bộ xương tóc hơi nâu đỏ đầy máu bò tới chỗ anh, còn có giọng nói xuống địa ngục với hắn đi. Anh tát bóp vào mặt bộ xương, cũng chính mặt Azuba. Lúc này Tần Thiên cũng không hiểu hành động khi nãy của mình. Azuba không hiểu sao anh bị tát, anh ta khóc trong lòng. Kata kêu anh ta đừng làm phiền rồi mà cứ đến, nhưng Azuba thấy Tần Thiên lẩm bẩm một mình ở đó. Okuma lại tưởng Tần Thiên đang nói chuyện với Vu Thần vì không biết ngôn ngữ mà anh phát ra. Tần Thiên lúc này mới tỉnh vội xin lỗi Azuba. Anh trèo ra thì thấy dấu chân bỗng nghĩ ra kế, cũng bảo Sadio đi cùng. Anh kêu tất cả mọi người đi theo anh. Khi mọi người đến chỗ hải tặc hôm qua dựng lều, thì Kata nhận xét bọn chúng đã rời đi không lâu. Nick biết hướng đó là Bình Nguyên. Ông tộc trưởng lo lắng vì khu Bình Nguyên trống trải không bố trí bẫy được, chúng ta hết cách mất. Tần Thiên thấy vết chân trật tự thẳng hàng chắc không phải là vội vàng rời đi, nếu thật sự muốn trốn thì phải có thời gian xóa dấu vết mới đúng, nhưng bây giờ những dấu chân này hình như là cố ý để lại. Anh kêu Pokuma và Pohama đi theo anh, còn những người khác chờ tại chỗ. Dưới sự chỉ dẫn của Sadio, nhóm Tần Thiên trèo lên một cành cây nhòm thấy đám hải tặc di chuyển đội hình như một bọc trứng cá. Anh sai Pokuma và Pohama thăm dò xem chúng có phản ứng không, nếu thành công dẫn dụ thì lập tức chạy tới chỗ cạm bẫy, anh sẽ tiếp ứng ở đó. Vì hai người linh hoạt là tay cung tiễn, có thể lấy mạng người ngoài trăm mét và hải tặc có phát hiện thì cũng không cần lo lắng. Hai người nhảy xuống. Tần Thiên đang nhòm tên So Mon Son. Hắn cảm nhận được một tầm nhìn mãnh liệt đang nhìn hắn. Chắc đây là thân kinh bách chiến lão luyện của người hay chinh chiến đấy anh em. Xa như vậy mà hắn cảm nhận được. Hắn kêu Gjin chú ý. Rất nhanh đám hải tặc nhìn thấy Pokuma và Pohama đang cầm cung tên bắn 4 mũi tới. Đám hải tặc không sợ, hai tay cung định xông lên, thì thuyền trưởng So Mon Son lệnh quay về, nâng cao phòng ngự, duy trì đội hình gốc, phải tiếp tục đi về trước cách xa cánh rừng. Hắn còn dặn không có lệnh của hắn bất cứ xảy ra chuyện gì đều không được rời khỏi đội hình. Tần Thiên ở trên cành cây nhòm thấy đám hải tặc không có động tĩnh gì, xem ra không dụ dỗ được, nhóm anh phải nhanh chóng đi về phía núi tuyết bên kia Bình Nguyên bố trí mới được. Sau khi di chuyển xa cánh rừng, So Mon Son ngồi cười đắc ý, cuộc đi săn thật thú vị. Gjin không ngờ lại có cánh đồng tuyết lớn như này. Nhóm Tần Thiên đã qua được bên kia rừng của cánh đồng tuyết. Okuma nhòm thấy đám hải tặc quả nhiên đã tới, nhưng tới chậm do nhiều hàng hóa, anh đã dự đoán đúng. Vizu lo lắng khi đốt lửa nấu cơm tạo ra khói khiến địch chú ý. Tần Thiên trấn an Vizu vì địch như chim sợ cành cong không dám khinh suất, trong mắt chúng khu rừng đều là bẫy, nên làm như vậy dụ chúng mắc câu. Ông tộc trưởng lo lắng vì nếu đám hải tặc như rùa rụt cổ, thì chúng ta không thể làm gì. Tần Thiên cười to, nếu lương thực của chúng bất tận mới trụ được. Tần Thiên vẽ sơ đồ tác chiến kế hoạch. Đám hải tặc trốn ở trung tâm cánh đồng tuyết thực ra không an toàn, lương thực tiêu hao hết buộc chúng phải phái tiểu đội mạo hiểm vào núi săn bắt. Nhóm anh chỉ cần trốn trong rừng kín xung quanh, từ trên nhìn xuống, lấy tĩnh chế động, ngồi yên đợi thỏ. Màn đêm buông xuống, So Mon Son dặn đám lính canh gác phải thật cảnh giác. Gjin báo cáo với So Mon Son thức ăn dự trữ chỉ duy trì được 1 tháng. Hắn lệnh xuống mọi người nghỉ ngơi cho tốt, không làm gì cả vì hắn không muốn bị diệt toàn quân. Xương trắng có thể xuất hiện lại nên không thể quay về doanh trại. Tên Gjin lo lắng con đường giết chết đám thổ dân bây giờ coi như bị mất. So Mon Son nở nụ cười danh mãnh vì hắn biết đám thổ dân biết tình hình của bọn chúng nên sẽ không đánh bừa bãi mà phục kích trong rừng, chuẩn bị khiến thuyền viên của hắn tiêu hao mà chết. Hắn vẫn dùng câu cũ, cá không mắc câu, là vì mồi không đủ lớn. Chỉ cần bỏ xuống đủ mồi thì không có con cá nào không mắc câu ở doanh trại. Mọi người thấy nay là một ngày đẹp trời có nắng nên ra ngoài vui chơi. Jessica và Diệp Lâm cũng ra ngoài. Diệp Lâm lo lắng cho Tần Thiên, đã trôi qua nửa tháng mà chưa thấy tin gì. Cô đang nghĩ thì bị ném cục tuyết vào đầu. Khi quay sang thì thấy Jessica cùng Enlu và lũ bạn đang cầm cục tuyết trong tay rủ cô ra chơi cùng. Cô không có tâm trạng. Jessica thấy cô vậy liền ra lôi kéo an ủi Diệp Lâm thì cô mới chơi cùng. Còn ở một chỗ khác, nhóm Tần Thiên cũng có một vài người nghịch tuyết. Azuba lặn người tuyết xong rồi khoe với mọi người. Zana khen thấy rất giống người tuyết, còn Kata thì khó chịu, anh ta một tay hất một cái làm người tuyết của Azuba bay màu, que củi trồng chơi dưới đất. Kata nhắc nhở Azuba thân là chiến sĩ lúc nào cũng phải cảnh giác. Azuba đang buồn thì nghe Kata nói vậy thì chỉ, tộc trưởng cũng đang làm người đàn ông tuyết, lấy người mình tự làm người tuyết. Kata và Nick ra kéo ông ta ra ngay, làm người tuyết ông Sailor bị phá.
Giana thấy không khí thoải mái kia khó mà hiểu. Tần Thiên nói, do đã một tuần hải tặc không có động tĩnh gì làm mọi người thả lòng cảnh giác. Okuma đang nhòm, thì thấy bên hải tặc có động tĩnh liền quay ra nói với Tần Thiên ngay. Lúc này ở chỗ đám hải tặc, chúng bắt đầu dùng 20 vàng cho những ai xung phong đi săn, dù không có gì mang về làm đám người mới cả tin hăng hái xung phong đi, còn đám người cũ thì không dám đi vì biết nếu đi có thể bị tập kích chết bất cứ lúc nào. La Vò khoanh tay cười khi thấy có đám xung phong đi nạp mạng. Siger út bảo hắn đừng đắc ý, nếu không có đám người này đi thì e rằng sẽ chính là bọn chúng phải đi. Gjin đến báo cáo Somonson có 4 nhánh tiểu đội đi săn, hắn e ngại thổ dân có hành động. Somonson vẫn ung dung nằm trên ghế, nếu nhóm Tần Thiên không động thì hắn có thể bổ sung lương thực, câu cá mập, quan trọng phải nhẫn nại, không được vội vàng. Tần Thiên thấy một nhóm có 15 người vừa hay nhóm anh có thể nuốt trọn trong yên lặng. Anh kêu mọi người chuẩn bị chiến đấu. Lúc này trong khu rừng, một nhóm hải tặc đang đi tìm kiếm thức ăn, bọn chúng vui sướng nếu bắt được con mồi thì thưởng 20 vàng, không bắt được cũng được thưởng. Chúng nghĩ Somonson rộng rãi, còn nghĩ đám hải tặc cũ không tranh vàng thì thấy kỳ lạ. Một tên đang nói bọn hải tặc cũ chắc giấu nhiều vàng nên không tham gia. Hắn đang nói dở thì bị một phát đạn vào cổ. Bọn chúng cảnh giác quay lưng lại với nhau. Nhóm Tần Thiên đã bao vây, chúng khi thấy nhóm Tần Thiên đông định chạy, một tên định cầm tù và lên thổi để thông báo cho thuyền trưởng thì bị nick hạ. Tần Thiên lệnh mọi người tốc chiến tốc thắng đừng để chúng thổi còi. Xoẹt xoẹt xoẹt, phập phập phập. Thoáng cái nhóm của anh đã xử gọn bọn chúng. Kata đang đào hố thì Azuba cầm khiên tới, anh ta mong có nhiều hải tặc đến thì tốt quá. Kata nói nếu nhiều hơn thì không thể giết hết toàn bộ một lần, một tên hải tặc chạy thoát thì vị trí của chúng ta sẽ bại lộ. Giana nói giả sử nếu đồng bọn đi lâu không về, thì hải tặc sẽ phát hiện ra thôi. Tần Thiên nói ra suy nghĩ của anh, lúc đó mọi người đã núp rồi, anh dự đoán chúng sắp hết thức ăn, 4 nhánh tiểu đội lên núi tìm thức ăn là minh chứng. Tần Thiên vừa lấy tuyết rửa tay đầy máu vừa nói, chỉ có 2 lựa chọn, thứ nhất, không vào rừng, không lên núi, quay về đường cũ, thứ hai, liều chết một phen, đột phá vòng vây. Cho dù là lựa chọn nào, chúng ta vẫn dùng chiến thuật du kích ban đầu, dựa vào bẫy dập yểm hộ, không ngừng tiêu hao bọn chúng. Anh định đi tiếp làm tiêu hao 3 đội của đám hải tặc, thì bắt đầu mọi người nghe thấy có tiếng thổi tù và từ xa. Mọi người không biết còi phát ra từ đâu, có người tưởng bị phát hiện. Một tộc nhân báo với Tần Thiên là 2 tiếng còi báo từ 2 ngọn núi bên cạnh, lại thêm một người nghe thấy tiếng còi. Tần Thiên đoán ra có âm mưu, anh cho Sadio thăm dò 3 nhóm hải tặc. Anh phát hiện đó là mồi câu của địch, dùng để xác định vị trí của nhóm anh. Tập phim đến đây thôi. Nhóm Tần Thiên gặp một trận tuyết lở, nhóm anh có thoát khỏi hay không hãy đón chờ ở video sau của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ mình. Chúc các bạn cuối tuần thư giãn vui vẻ nhé. Đông đã đến, Tết đã sắp tới rồi, chúc mọi người bình an, may mắn và hạnh phúc đón Tết nhé. Đừng quên like và đăng ký kênh phim hay và chuyện để ủng hộ mình nữa nhé.